học nhưng mà tốt nó như thế là để về nó có. Madam, it's rolling now. So first we want to check. Trung Quốc. Yeah, the interview. Yeah. Việt Đông. Vietnam. South China Sea. Về cái ổn định và hòa bình của So Việt how Nam. to have a peace and stability. The nation is It's very important điều because đó rất quan trọng. Điều đó rất quan trọng. and it's time now that Asia should come up as a big power. It is time Bây giờ now. là chúng ta đến lúc mà về các cái dân tộc ở châu Á phải đứng lên để mà có một cái vị trí quan trọng hơn trên cái Europe is stagnating now. There is no money left in Europe. Everyone will be again focusing back to Asia now. That's the reason why suddenly America again is coming to Asia, looking at Asia. Châu Á đang là cái nơi đang phát đang nổi lên, do đó mà Mỹ cũng đang tính toán cái việc trở lại châu Á. Ý Trung Quốc cũng nổi dậy. And China also coming up. Yeah, China Mỹ coming can up. thiệp vào, nhưng mà Trung Quốc cũng nổi dậy. And Phát triển, thực hiện phát triển. the interference of the US Yeah. and also Chinese. Thế cho nên nó rất So phức tạp. situation is very complicated. It is. I think it is very important for the leaders now in Asian countries to understand that everyone is looking at them. If India, China, and few of the countries come together, then US and Europe will fall back. Bây giờ là đến cái lúc mà nhân dân ở nước châu Á nhìn vào các lãnh đạo, nhà lãnh đạo của mình xử lý những vấn đề của châu Á như thế nào, đừng để cho các nước bên ngoài, đặc biệt là Mỹ can thiệp vào. Đây là cái lúc mà các cái nhà lãnh đạo châu Á phải làm cái việc. Và đấy, giữa các nước châu Á là cũng phải có sự So đoàn kết với between nhau. the Asian there must be solidarity. Yes, very important, very Điều đó rất cần important. thiết, rất quan And trọng. there has to be one leader, a major leader, who should start looking for foreseeing this and tie these countries up together. Thế là đây là lúc phải tìm cho một lãnh tụ của châu Á để mà And we đi don't lên see anyone. We đoàn don't kết tất see cả anyone cái now. nước Đừng mong rằng có một cái lãnh tụ châu Á. So this is very difficult. Yeah, unfortunately, Phải nước nào có cái lợi ích quốc gia So của mình. every country have its interest. Vấn đề là tôn trọng lẫn nhau. that is where the problem is. They are not. Vấn đề là They are not biết both tôn sides. trọng lẫn nhau và đoàn kết. So mutual respect Cái and cái lợi ích chính đáng của unity mình. to protect the justice interest. Yeah. Unfortunately, the statesmen like Ho Chi Minh, like Subhash Chandra Bose, or these kind of leaders, they no longer exist now. Chứ là một cái là chúng ta đã có như thế, từng có những lãnh tụ như là Hồ Chí That Minh, they will be able to. như là ông Chandra Bose, chúng ta có những cái tầm nhìn của khu vực như thế. Bây giờ cũng chưa thấy xuất hiện. That they will not look at their own interests, but the interests of the humanity as a whole, Không phải là chỉ có cái lợi ích and do của dân tộc something mình, to safeguard họ phải the nhìn thấy entire lợi ích của Asian nhân country. loại. Nếu như mà có một cái lãnh tụ mà biết bảo vệ cái lợi ích quốc gia chính đáng của mình và đồng thời biết tôn trọng lợi ích chính đáng của các nước khác, ít đấy. So it is very few leaders that Very few. who know how to protect the interests of their nation, but As also well as the interest as well as the interests of the human Ta being, có lẽ like Ho Chi Minh. Yeah. có tiền. It is difficult to find. Very less people now there. Ít lắm. Ma'am, we just wanted to check how did you start this when you were young? How did you get involved into the Vietnam Army and how did it all go for you? Tôi Just có your hỏi experience. rất vài câu hỏi về cái bài học về kinh nghiệm của bà làm thế nào khi bà còn rất trẻ và đã tham gia vào cái hoạt động cách mạng. Cái đó là Thì biết gì cái thanh niên, cái thế hệ của tôi đó. the young people, my generation, I can say that, Là coi cái mục tiêu mà giành độc lập dân tộc consider là the thiêng liêng nhất. objective for the national independence is very precious, the most precious. Thì anh bạn biết không,
Việt Nam chúng tôi á là có cái lịch sử hơn 3.000 năm. Because we in Vietnam we have the history of more than 3,000 years. Nhưng mà cái thời gian mà được hòa bình và tự The mình xây time dựng we đất nước live rất ngắn. in peace to win the country is very short. 1.000 năm bị We phía will Bắc have 1,000 years dominated by the North, thống trị, Northern. sau đó tới Bây phía giờ. Pháp hơn And after 100 năm. that, more than 100 years Cho under nên the cái French. nguyện vọng về độc lập, So to the wish Dân tộc for là sức mạnh. national independence is very strong. cho nên là khi mà có cái điều kiện năm 1945 theo lời kêu gọi của Hồ Chí Minh đó, In phải nói là cả cái dân tộc ở 1949, đây according to the call from Ho Chi Minh, Okay. all the nation rise up to get independence, đặc biệt là thanh niên. especially young people. And all this, as Sir was also saying, all this started after the Japanese left after the World War. After the World War finished, Japanese left for Japan. Whatever occupation they had in Vietnam, or as well as rest of Asia. When they left, suddenly all the Asian countries came up together and they wanted independence for themselves. Như vậy là sau khi mà đánh đuổi phát xít này của châu Á này, thì bây giờ hầu như là tất cả các dân tộc châu Á đều đứng lên để giành độc lập. Năm 45 có thể In 1945, we can say nói that là chứng kiến là nhiều dân tộc we witnessed many nations in Asia ở châu Á mà kể cả châu Phi. and Africa to Yeah. rise up to get Nhưng mà sau đó national thì chúng independence. tôi là phải tiến hành một kháng chiến chống thực dân Pháp. And after that, we Vì have thực dân Pháp đã again fight against The French. French. Thế thì chúng tôi có 9 năm kháng chiến. So we need Yeah. 9 years to fight for the resistance against the French. Thì có thể nói là lúc bây giờ Việt Nam chả có vũ khí. So at that time we don't have, we have very few arms. Don't have, you can say no arms. Phải cướp vũ khí của So we have to capture the weapon From the others, enemy yeah. and to fight. Thế nhưng mà sau đó chúng tôi nhờ cái đoàn kết dân tộc, Thanks to the unity of the nation cái sự lãnh đạo and của Hồ Chí Minh, the leadership of Ho Chi Minh, thì chúng tôi đã đánh thắng thực dân Pháp. and we fight against the French and we win the victory in Vietnam battle. And you freed Hanoi. Yeah. But South Vietnam was already still there with the French. How old were you then at that time? Cái lúc đó thì bạn là bao nhiêu tuổi? Lúc đó thì Khi tôi tham gia kháng chiến tôi 18 tuổi. and we were 18 years old. Oh, okay. And that time you started fighting for the country. Bắt đầu thì cuộc bắt đầu Đấy, bắt đầu 18 tuổi đến bây giờ 87 tuổi. So far this year I'm 87. Và bây giờ cũng còn phải đấu tranh cho đất 70 nước years of để sự continue phát triển của đất nước. to work and to fight. And yeah, in fact, we met another old person. I don't know whether you know her. This is Janki Thevar. She was in Subhash Chandra Bose's Rani of Jhansi regiment. She was more or less the commander in chief, and she's around 96 now. 97. She's around 97 now, and that was the world's Chandra first. Bose, Chandra Bose wife. No, No. Chandra Bose's army, which In she had created. Chandra Bose's army, there was a women wing, which was INA the had the world's first women wing, which was named Rani of Jhansi, and she was the commander there. Tức là cái thời gian mà chống Nhật ấy, chống Nhật thì lúc đó ông Chandra Bose là một cái ông mà lãnh đạo cái cuộc kháng chiến thuộc vào một cái nghĩa vũ trang của người Ấn Độ để chống Nhật ấy. Thì là ông Chandra Bose trong đó có một cái trong cái đội quân của ông có một cái người lãnh đạo, một bà phụ nữ năm nay 96 tuổi rồi. Chúng tôi có cuộc sống. And she was also telling us her experiences. She was 16 when Chandra Bose, she heard Chandra Bose's speech, and when he was calling all the youth to join the army, and she just ran away from the house. Bà 16 tuổi và nghe cái lời kêu gọi của ông Chandra Bose thì đứng lên.
And we guys just miss that kind of a thing. We would have loved to sacrifice ourselves for Từ for đó our là cái freedom. tinh thần hy sinh vì cái độc lập tự do của đất nước là So we all look at you as gods for và us. tôi nhìn tôi gặp bà tôi thấy là một nhà trẻ, You một are- cái người hy sinh về đất nước. Tôi cảm You thấy are là like a một goddess to người us. thánh ấy. Cái gót cái bà đó chết không vẫn còn sống, tức là mấy tuổi? 96 tuổi. 96 tuổi. Có thể nói rằng là hai cuộc kháng chiến của Việt Nam là hai cuộc kháng chiến toàn dân. We can say that tham gia the two struggles of Vietnam fighting for the national independence against the French and American Yeah. is a struggle of all the nation, all the people. Definitely. In because Definitely. especially for even the woman. So Because that actually taught everyone a lesson, and we also learned that when someone is ready to sacrifice themselves and want to fight for their own country's freedom, there is no one who can stop them. bởi vì chúng tôi đấy là một bài học mà chúng tôi thấy là muốn để giành độc lập tự lập cho tất cả mọi người đều tham gia, và khi tất cả mọi người đều sẵn sàng hy sinh cho cái nền độc lập tự do đó thì cái điều đó sẽ giành được cái nền tự do sẽ. Thì cái cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước đó thì anh biết là chúng tôi phải tiến hành trong 21 năm. You know, so we fight American for the national independence for 21 years. Yeah. Và nhớ rằng lúc bây giờ là đế quốc Mỹ là đế quốc số 1 trên thế You giới. know that American empire is number one. Yeah, definitely. Có tất cả những They will have all the modern weapons. So did you go to the battlefield as well, or you were involved in the strategic part of things? Tức là bà có đi tham gia trực tiếp vào chiến đấu tập súng hay là tôi cũng tham gia kháng chiến, nhưng mà I participate but tôi là mostly chủ yếu về mặt chính trị. on the political field. On the political field. Ở Việt Nam chúng tôi có một Demonstrations, cái bà gọi là phó all the phó tổng chỉ huy và lực lượng võ trang của Đảng Việt in Nam. the south at that time we have one deputy in chief, commander in chief Okay. of the army. There were some political advisor also, Yeah, right? For every region. hello? Thì, For every region there was some political advisor, right? Yeah, How many region was there? region. How many region? Means how many political advisor was there? Tức là lúc đó là có ở trong cái số có những cái nhà tham gia vào cái tư vấn về chính trị. Thế thì lúc đó có nhiều không và bao nhiêu người? Tức là tư vấn chính trị khi chiến đi thì trong kháng chiến hả? vâng, không kháng chiến. Người chắc là cái này nó hỏi nó hơi Lọt. máy móc không? Nhiều lắm. Chúng Có mình thể nói là toàn phụ nữ tham gia hoặc là And in total it was 9 generals, hoặc right? là mặt No, trận that It was nine at that generals time. actually went hoặc là mặt inside. trận kinh tế. at that time we consider all the revolutionary work as one. Yeah. Okay. So everybody is participating politically in the fighting, in the economy, even economy. Thật This ra is the là fighting. thì phụ nữ có một bộ phận phụ nữ trẻ tham gia đấu tranh In rõ ràng, fact, there are some young women who participate in the nhưng mà army. phần lớn là đấu tranh chính trị. But majority of the women participate in the political Và cuộc đấu activity tranh chính trị cũng rất là quyết liệt. because the political activity is very intense, also very Yeah, definitely. When the war is going on. À, to xe prevent. tăng rồi Even they came in the tiến hành very big number of the women come to prevent the tank to come. Mhm. Okay. Okay. So involving of this involvement of the women was it was like they came instantaneously on their own, or it was a specific strategic idea The strategy, to yeah. involve the women? Was it a specific strategic idea Yeah. that to involve the women? Yes. It was idea of Ho Chi Minh. Thì cái điều đó, những cái điều mà đối với động viên phụ nữ tham gia chiến đấu thế phải là cái tư tưởng của Hồ Chí Minh. là tư Vậy tưởng là- tất nhiên có thể Of course, it is some extent Hồ Chí cái Minh. tư tưởng là không có cái gì quý hơn Because Ho Chi Minh that time said that nothing precious than national independence, freedom.
So when we understand it, all the people participate, even men and women. And Nói về phụ children. nữ thì tôi phải nói với các bạn là có lẽ là phụ nữ Việt Nam đã đóng góp vào cái cuộc kháng chiến hết sức là đặc biệt. I can say that the contribution of the woman to the revolution of Vietnam is very special Yep. Nhưng mà so với các cái in cuộc chiến đấu khác comparison with các other nước, struggle in some other countries. Yep. Yep. tôi bây giờ có gọi là tôn vinh những bà mẹ anh hùng. Because now we have upheld highly because the hero mother. Thì chúng tôi là có Nghìn một vạn người. gần 1 vạn mẹ anh hùng. Because now the number is about 10,000 hero mother. Mà muốn được làm mẹ anh hùng á là phải có ít nhất là 2 con là liệt sĩ. Because at least they have 2 martyr. The son has martyr. Hoặc hoặc là có 1 con nhưng mà con duy nhất But or only one son. thì có những bà mẹ mà tiêu biểu nhất là chính ở quê Quảng Nam tôi In đây. in my province, there's one symbol, the most well-known hero mother. Thì bà mẹ mà anh hùng She's hero. tiêu biểu nhất Việt Nam. Most Thì bà mẹ đó bản Symbol. thân bà mẹ là du kích she's a guerrilla, Oh, okay. nhưng mà bà mẹ có kể cả chồng con cháu 11 người hy sinh. and she's her husband, her son, her grandson, 11 people sacrificed. What's her name? Bà mẹ Nguyễn Thị Thứ Nguyên Thị Thư. Thứ We'll find it here. nó Okay. nó You can write. Nguyễn Thị Thứ. And do you recall any of the when the war was going on, when there was so much austerities put on your side by the Americans? How did Ho Chi Minh used to motivate you people? Nói gì đây? Tức là trong thời gian chiến tranh thì Bác Hồ đã ấy Bác Hồ đã động viên cái động lực Đầu tiên nhưng mà Because they were a difficult situation. The war was going on, nhưng mà Americans phải was nói bombing. là một cái truyền thống đấu tranh yêu nước đó là phải nói chúng tôi có You know, our country, our people have a very long tradition of patriotism. And Ho Chi Minh also đây là motivate. cái đây để You know, this hai nữ struggles anh hùng dân tộc đầu tiên của Việt Nam. shows a picture of 2 first heroes, women heroes of Vietnam Okay. in the year 39. Năm 40 sau It is the year 39, 40. Okay. It means nearly 2,000 years ago. So, Okay. Ho Chi Minh was like motivating you people and fighting and strategizing all alone. He hasn't had any friend or any other force which was helping him. Nhất là Bác Hồ phải là cái người mà đã động viên tất cả. Có những người phát biểu tất nhiên trong cái thời during his life, he talked to the people, he called the people to fight and mobilize. Mobilize the army. nhưng mà trong And he is also the strategist. No, I am asking that. đấu tranh yêu nước là cái truyền thống lâu đời của Việt Nam. And you know the long tradition of Vietnam Vì is chúng fighting tôi for the phải nói trong lịch sử phải bao nhiêu lần phải chống quân xâm lăng để bảo vệ So in our history, many times we have to fight against oppression of the North. How did you people think about the peace treaty? That diplomatic process was definitely something very strategic.
because you and America was talking for peace. Thì trong So- thời gian mà ký hiệp định đàm phán ở Paris thì các bà Việt Nam thấy rằng đây là trong một lúc thì phải đang chiến đấu ở chiến trường, đồng thời là trên bàn hội nghị thì phải để đàm phán với Mỹ rất là gay go như thế. Thì thì bà thấy cái chiến lược của Việt Nam không có. Chúng tôi chủ trương Our để chống một cái đế quốc mà plan à, to fight a big lớn như thế đó, imperialist like such tôi phải like huy động American. We have to toàn mobilize dân all the people dùng các cái hình thức đấu tranh to fight against them by many methods, by many more. thế cho nên có thể nói rằng là chúng tôi đã sử dụng 3 mặt trận, So at that time we consider it is a three front: Yeah. mặt trận quân sự, mặt trận chính trị, mặt trận army, ngoại giao. military, political, and diplomacy. Yeah. Yeah. So how nhưng did mà this, yeah. nhưng mà trong tình hình chống bị cứu nước phải nói là cái đấu tranh về quân sự là nó làm cơ sở cho cái đấu tranh So in that struggle, sao? we can say that it is the victory of the fighting, the military front is the base for The diplomatic struggle. political and diplomatic struggle. vì nếu mà Việt Nam không đánh tắt If in the battle we do not win the victory, làm cho Mỹ then là bị nhiều thương vong, Yeah, then the other person would not go in for the diplomacy. yeah, if they cannot, they did not get pain or get lost, they did not go to the table to discuss về for. khó mà về mặt ngoại Negotiation. giao mà thuyết phục họ. So it is difficult for the diplomacy to tell them to negotiate with them. Cho nên phải quân sự chính trị. So this, how was this negotiation process? Because that negotiation process was also very long. Nói dài quá. It was very long. Thì cái cuộc đấy là rất là lo là dài, như vậy là you can read in this. Okay. She's tired. Trong đó các bạn But two last questions. Tôi muốn hỏi hai câu. We have been researching on this, and I believe you were one of the foremost when it came to the diplomatic process, and you had a lot to say in there. And this is what we have read from our researches. One thing that we came across is that we have been following, as I said, we have been following Subhash Chandra Bose a lot. And apparently, what we are hearing from various sources is that he used to call Ho Chi Minh the poet president, and What you mean? Subhash Chandra Bose used to call Ho Chi Minh as the poet president. And he has also said that someone gave the suggestion to Ho Chi Minh to distribute the finest quality of cocaine amongst the American soldiers. And because of that strategy, the Americans actually, because of the drug abuse that they were into, that the war went in favor of the Vietnam. Anything that you know about this? We know about the American soldier. The drug strategy and Drug. yeah, that the Americans when they came here, they became drug addicts. Tức là tôi được nghe một câu chuyện, tức là cái số lính Mỹ khi nó vào trong đánh nhau ở Việt Nam thì là nó bị nhiều anh nó bị ma túy, nó hút cần sa ma túy. Thì đấy có phải là do cái phía Việt Nam mình đâu? Nên là Okay. tôi không có những cái chủ trương, we don't have any plan. nhưng mà vì họ phải nói họ gọi là tiến hành chiến tranh trong một cái điều kiện rất là Because the khó American khăn soldier came to Vietnam in a very difficult. mà Yeah, lại it's a very difficult situation. mà Yeah, yeah. phải nói về mà thất bại So cho nên về mặt tâm the lý lost and psychology they have some problem. đó là And cái then sự- they like get addicted to the drug due to that psychological Yeah, problem. by volunteer. Yeah, so the drug was available to them and then they got addicted to it. Bây giờ do cái đúng là nó bị tâm lý rồi, nó bị cái nhiều lý. tiết chế.
And there is another thing that we came across where Ho Chi Minh was saying that he was very proud of his 9 generals and a shadow behind them. So we tried our level best to find who this shadow was, but we could not. So if you could, General. we came across an article where Ho Chi Minh is saying that he was very proud of his 9 generals who actually went on to sign the treaty later on, and the shadow who followed them. And we have come across another piece in a newspaper where one of the American presidents is actually briefing a press that the Vietnamese are being supported by a few World War II heroes. Tức là tôi được biết là lúc đó chủ tịch Hồ Chí Minh nói một cái ý, tức là ông tôi báo nói là Hồ rất là tự hào vì có những cái vị tướng tham gia vào chỉ huy quân đội cũng như trong mặt trận chính trị cũng như trong ngành ngoại giao, tức là có những cái người mà cái thế hệ của bác cũng rất là tài giỏi. Đấy là một cái. Thứ hai nữa là lúc đó là Việt Nam cũng được những cái người lãnh đạo, những cái những cái anh hùng trong thời gian chiến tranh thế giới thứ hai ấy, giúp đỡ những cái kinh nghiệm như vậy. The heroes of other World countries. World War II, who are missing heroes of World War II, whom the Americans and the Britishers could not catch. They are saying that they were helping them. When the press reporters tried to ask the American president who these heroes were, he denied to tell those names. Tức là lúc đó người Mỹ thì có nói là Việt Nam được những cái nhà tư vấn của những người mà đã tham gia chiến tranh chiến tranh có những bản kinh nghiệm tư vấn cho Việt Nam trong cuộc chiến đó, thì hỏi Mỹ thì Mỹ bảo tôi có điều đó mà tôi không biết ai cả. Maybe phải nói rằng là ta nói nhiều về Hồ Chí Minh. We can say that we are talk a lot about Ho Chi Minh Rất đúng vì Hồ Chí Minh đại diện cho cả dân tộc. because he is a representative of the Nhưng nation. mà chúng tôi lúc bây giờ phải nói có những người lãnh đạo rất xuất sắc. But in Ho Chi Minh time we have also many well-known leaders Ở trong Đảng Cộng sản in the Communist Party of Việt Nam. Điều đó tất yếu rồi. Not many of them. thì phải nói rằng là cái sự chỉ đạo về tư tưởng chính trị So I can say that the leadership, the guidelines of là Đảng Cộng sản Việt Nam the structure is the với Communist những Party nhà of lãnh Việt Nam. đạo có rất nhiều kinh nghiệm. And in that party we have a lot of leaders and politicians who have a rich experience. Phải nói rằng là phần lớn những người Most lãnh đạo of them Việt Nam của chúng tôi sau Hồ Chí Minh Sometimes the direct after Ho Chi Minh người đã từng chiến đấu who have fought mấy chục năm decades trong thực dân Pháp against the French và đã and có nhiều cái kinh nghiệm. we have many experience. Và phải nói thật với bạn á, là cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước là do những người lãnh đạo Việt Nam lãnh đạo và chỉ đạo cái And this is struggles for the against American for national independence is led by many leaders of the Communist Party of Việt Nam. Yeah, there's no doubt. Điều đó là tất nhiên. Yeah. chúng tôi được sự ủng hộ của And also we get the support of the Dutch people. Việt Nam là phải chủ động ở trong cái So we have to take it the initiative. Okay. Yeah. Thank you. này giờ anh nhìn cho nên các bạn có một cái cuộc phỏng vấn hơi đặc biệt vì tôi bây giờ tôi không có Because now I'm not having any interviews. But Okay. No, thank you very much. các bạn hơi đặc biệt đấy. Thank you very much. when you people went to Paris, Uống miếng nước. no, yeah, I will. When you people went to Paris for the treaty, so at that time any of those political leader went to the group? Tức là lúc mà đi Paris có nhiều lãnh đạo đi cùng không? Và lúc mà đi Paris có những nhà lãnh đạo đi cùng không? No.
only some people who go there. Chúng tôi á, You were there, yes. là được sự được gọi là những người lãnh đạo giao nhiệm vụ Because before going to Paris, we meet the leaders in Hanoi and they ask they tell us our duty. Have a direct GS. So thank you. Thank you very much. Have a direct GS. Can you take a photograph of us? All together. You also come. tôi muốn chụp ảnh nào. वो ये तो मैं सेट कर देता हूँ ना. चालू करा আছে हाँ तो ठीक है सर. বন্ধ করো Okay. तो आ जाओ. Làm em trưa này. You can also come here. Hả? It's all. Ritesh. I'm just saying. এটা এটা It is on now. So আচ্ছা take a screenshot. One. whether we are coming or Insurance, you have to do that. if you stand here I need to check whether the face is coming or not. Just come this side little more, little more. Yeah. You'll also come. So we can just smile in this video. Thank you. Thank Thanks, you. man. Thank you very much. Thank you very much. Direct GS করো না ơi ở giá Yeah. हाँ देखो. GS करছি. ये take it. Có hai cái đứa trẻ. Thank you. Take care of your health, madam. Một cái bên nếp, hai cái bên. Dạ. Take care of your health. Dạ. Tôi thấy bạn tôi xin xíu rồi xin lỗi đi. Đã là phiền lắm. Very rare occasion. Very rare occasion. And we really loved it. Thank you very much. Rất là quý trọng cái điều này. So, let's go. হবে না. Đúng rồi. বলবে না.